Trong một buổi trò chuyện, Phúc So từng chia sẻ về cuộc sống vất vả hồi nhỏ và việc trở thành đại gia chỉ sau một đêm. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Ngọc Phúc, thường gọi là Phúc So, sinh năm 1983, ngụ quận 12, thành phố. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel, Hồ Chí Minh, để điều tra hình sự vì có liên quan đến hoạt động ma túy tại tụ điểm kinh doanh do chính Phúc làm chủ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cụ thể, vào rạng sáng mùng 10 tháng 4, hàng trăm cảnh sát thuộc PC02, Công an quận 12, ập vào quán karaoke Sofa trên đường Trường Chinh, phường Tân Thới Hiệp, kiểm tra hành chính. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại đây, cảnh sát tìm thấy nhiều ma túy. Phúc So cùng gần 100 người, trong đó có khoảng 40 nữ, được đưa về trụ sở để điều tra. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo tờ Trí thức trẻ, Phúc So là người có liên quan đến hoạt động cung cấp ma túy cho các dân chơi thường xuyên lui tới quán karaoke mà Phúc So làm chủ. Tụ điểm karaoke của Phúc So là một tụ điểm ăn chơi của các dân chơi có số má tới để tụ tập phê ma túy. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thông tin Phúc So bị tạm giữ hình sự ngay lập tức gây xôn xao bởi Phúc So từng nhiều lần gây bão với những hình ảnh đeo hàng chục kg vàng khi ra ngoài đường. Phúc So được báo chí Thái Lan và Trung Quốc nhắc tới sau khi đeo tới 13 kg vàng ở phố đi bộ Nguyễn Huệ cổ vũ đội tuyển Việt Nam hồi năm 2018. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hoạt động khiến anh ta nổi danh khắp các diễn đàn mạng, thậm chí xuất hiện trên nhiều mặt báo Thái Lan và Trung Quốc là việc đeo tới 13 kg vàng trị giá hơn 13 tỷ đồng giữa hàng nghìn cổ động viên cổ vũ đội tuyển Việt Nam ở trận bán kết lượt về giữa Việt Nam và Philippines tại giải Suzuki Cup 2018 trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hồ Chí Minh. Chiếc mũ vàng nặng 2 kg đến 260 viên kim cương với giá hơn 1,8 tỷ đồng của Phúc So. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sau đó, người đàn ông này nhiều lần khiến báo chí để tâm bởi cơ ngơi cũng như việc sở hữu nhiều tài sản khủng như 3 chiếc mô tô mạ vàng giá gần 10 tỷ đồng, và mới đây là chiếc mũ vàng nặng 2 kg đến 260 viên kim cương với giá hơn 1,8 tỷ đồng. Trong một buổi trò chuyện với các YouTuber, Phúc So từng chia sẻ về cuộc sống vất vả hồi nhỏ và việc trở thành đại gia chỉ sau một đêm. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phúc So kể, anh ta được sinh ra và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh. Ba là chủ một doanh nghiệp vận tải hàng hóa có tiếng ở Quy. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. 10. Rồi một biến cố gia đình ập đến ngay khi anh Phúc còn là một cậu bé. Đó là năm Phúc 12 tuổi. Trong một lần chạy xe tải, ba anh gây tai nạn làm chết 2 người và phải ngồi tù 8 năm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kinh tế gia đình suy kiệt, việc học hành của Phúc cũng bị gián đoạn từ đó. Phúc phải đi phụ việc kiếm sống qua ngày. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong lần đạp xe đạp ngang qua khu công nghiệp U, Duyên, quận Bình Tân, Phúc bỗng dừng xe giữa đường nhìn hàng ngàn công nhân đi làm mà rơi nước mắt. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong đầu cứ nghĩ mãi ba mẹ sinh mình ra, còn đầu của mình là trời sinh. Mình không thể như hàng chục ngàn công nhân phải mưu sinh vất vả. Thế là mình về tìm cách vừa học bổ túc rồi vừa làm từ từ. Tờ Thanh niên thuật lại lời Phúc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel.
một trong những chiếc xe mạ vàng của Phúc So. Đến năm 23 tuổi, Phúc cầm trong tay 4 chứng chỉ học nghề nhưng chẳng ai nhận Phúc làm việc vì những tấm bằng đó không phải hệ chính quy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phúc chuyển qua chạy taxi, rồi chạy xe cẩu, xe khách và buôn bán dầu ăn. Trong clip được các YouTuber đăng tải, anh Phúc kể lại chuyện làm giàu chỉ trong một đêm. Chỉ trong một đêm thôi dầu có giá từ 5.000 tăng lên 8.000 rồi mười mấy ngàn luôn. Lúc đầu tôi mua chỉ có một can dầu ăn đi giao ở các chợ. Nhưng sau này tôi đi mượn tiền bà con dòng họ, mua dự trữ lại khoảng 1-2 tấn để đó. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Như vậy trong một đêm mà tôi đã giàu lên nhanh chóng. Dần dần tôi thành thầu dầu mua đi bán lại cho các công ty ở khu công nghiệp. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổng hợp, theo Tổ quốc,